Sau đốt xác chủ nợ, vợ nghi phạm cao tài năng vẫn bình thản tới trường dạy học. Người vợ là giảng viên một trường y tại Hải Dương che giấu hành vi phạm tội của chồng, tham gia đốt xác phi tang chủ nợ. Vũ Thị Mừng, sinh năm 1983, trú tại thành phố Hải Dương, là vợ của hung thủ Cao Tài Năng, kẻ gây ra vụ án giết chủ nợ. Đốt xác phi tang rúng động dư luận, xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020. Phạm tội vẫn cùng chồng đi du lịch, sinh thêm con. Mừng bị cơ quan công an tỉnh Hải Dương khởi tố tội che giấu tội phạm, xâm phạm thi thể, hài cốt. Dự kiến ngày 18 tháng 11 tới, người phụ nữ này sẽ cùng chồng ra tòa trong phiên xét xử sơ thẩm. Theo cáo trạng, khi biết Năng giết chết anh Dương Công Cường, sinh năm 1974, trú tại huyện Gia Lộc, Mừng không đi tố giác tội phạm để được hưởng khoan hồng. Ngược lại, đối tượng còn nhận lời giúp đỡ chồng chôn nạn nhân, phi tang dấu vết. Sau khi cùng chồng lau chùi ngôi nhà xảy ra án mạng, đối tượng theo Cao Tài Năng đánh xe nạn nhân lên Hà Nội, tiếp tục dùng khăn, cồn xóa dấu vết, phá hủy camera hành trình, lấy tất cả đồ đạc có trong xe của nạn nhân bỏ vào túi ni lông để mang đi. Tối ngày 8 tháng 2 năm 2021, dương lịch, Mừng và chồng mua xăng, đào xác nạn nhân lên, chất gỗ lên rồi châm lửa đốt. Chờ lửa tắt, vợ chồng này dùng xẻng xúc tro, xương của nạn nhân vào túi ni lông mang vứt nhiều nơi để phi tang. Sau khi phạm tội, người đàn bà này đi du lịch cùng chồng nhiều nơi và mang thai, sinh thêm con thứ ba. Cô ấy là người vui vẻ lên giảng đường. Ông Bùi Xuân Khoa, trưởng phòng hành chính, trường Cao đẳng Y Dược Trung ương Hải Dương xác nhận Vũ Thị Mừng là cán bộ giảng dạy tại nhà trường. Theo ông Khoa, chúng tôi rất ngỡ ngàng khi biết tin cán bộ mình có liên quan đến vụ án giết người, đốt xác phi tang để không phải trả nợ. Mừng là giảng viên bộ môn hóa dược của trường. Cô ấy về công tác ở trường từ tháng 4, 2007 đến tháng 12 năm 2008, thì chính thức được tuyển dụng là cán bộ giảng dạy cho đến nay. Theo lãnh đạo trường Cao đẳng Y Dược Trung ương, trong quá trình công tác, Mừng luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Đối với học sinh, sinh viên, đối tượng được đánh giá là hài hòa, nhiệt huyết. Trước thời điểm vợ chồng Mừng bị phát hiện liên quan đến vụ án từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021, giảng viên này vẫn đi làm bình thường, tâm trạng khá thoải mái. Từ tháng 7 năm 2021, đúng thời điểm cơ quan công an điều tra vụ án, Mừng đã có đơn xin tạm nghỉ làm việc ở đơn vị để giải quyết việc gia đình. Trong đơn, cô ấy cũng không nói rõ sẽ nghỉ đến thời điểm nào. Nhà trường đã tạo điều kiện, vì lúc đó đã nghe phong phanh chồng cô ấy bị bắt. Đúng lúc cô Mừng còn đang bụng mang dạ chữa, nghĩ là cô ấy buồn nên xin tạm nghỉ chứ không ai tin được sự thật như bây giờ, ông Khoa nói. Vị trí Mừng cùng chồng đốt xác phi tang chủ nợ. Hiện tại, nhà trường chưa nhận được bất cứ công văn nào của cơ quan chức năng về hành vi phạm tội của bà Mừng. Vì thế vẫn chưa có hướng xử lý về mặt nhân sự, ông Khoa cung cấp thêm. Đối tượng Vũ Thị Mừng ngoài vị trí là giảng viên trường Cao đẳng Y Dược Trung ương Hải Dương còn là bà chủ của hàng loạt cửa hàng thuốc tân dược ở thành phố Hải Dương. Trên trang cá nhân của đối tượng này, kể cả sau thời gian phạm tội đăng nhiều nội dung đi lễ, đi du lịch thể hiện tâm tư bình an, vui vẻ. Một lần vít ga xe máy, cô gái nhận cú ngã tận đến nhà. Đoạn clip ghi lại hình ảnh một cô gái lao cả người xe máy vào trong một cửa hàng tạp hóa khiến cư dân mạng vừa thương vừa buồn cười. Theo clip, tại một cửa hàng tạp hóa đang có người đàn ông mặc áo trắng đứng mua hàng, phía ngoài cửa có một cô gái đang ngồi trên xe máy. Khi cô gái đang dừng xe, chuẩn bị lùi xe ra đường thì bỗng nhiên không rõ vì lý do gì cả cô và chiếc xe máy lao vọt vào trong cửa hàng, đâm đổ vỡ hàng hóa bên trong. Những người có mặt tại hiện trường nhanh chóng chạy tới đỡ cô gái dậy. Rất may những kệ hàng hóa không đổ sập lên người cô gái. Cộng đồng mạng bày tỏ cảm xúc, bình luận thông cảm cô gái đáng thương, đồng thời nhanh chóng phát hiện nguyên nhân vụ tai nạn. Vừa thương vừa buồn cười, mà thanh niên áo trắng né đòn dẻo thật, bị kẹt tay ga rồi. Trước tôi cũng bị mà may đánh lái kịp nên chỉ vỡ ốp chứ không thì lao thẳng bờ tường. Xin lỗi tôi đã cười tình huống này, nhưng phụ nữ họ thường có những tình huống không thể diễn tả được. Kẹt cái này nguy hiểm lắm, trước tôi bị một lần tận đến già. May là chưa dắt xuống đường để máy đấy, không nó tông vào xe tải hay xe công thì mệt nữa. Trước đó, vào ngày 7 tháng 11, trên mạng xã hội cũng lan truyền đoạn clip ngắn ghi lại vụ việc xảy ra trước cửa nhà một hộ gia đình. Khi đó, một cháu bé đi tới định dắt chiếc xe máy điện thì bất ngờ cả người và xe cùng vọt lên phía trước. Cô bé vẫn bám chặt tay lái chiếc xe nên đã bị lôi theo ngã đè lên một chiếc xe máy đang dựng cạnh đó. Rất may sau tai nạn bé gái chỉ bị xây xước nhẹ. Cộng đồng mạng nhắc nhau, dù vội tới đâu cũng nên tắt nguồn điện mỗi khi dừng xe, kể cả xe máy hay xe điện. Bởi với những chiếc xe có gắn động cơ, chỉ cần một động tác nhẹ nhàng vít tay ga. Khi người điều khiển trong tư thế chưa sẵn sàng thì chắc chắn sẽ xảy ra va chạm như hai tình huống trên. Vay tiền qua app đen, nữ giáo viên bị nhóm đối tượng khủng bố đòi nợ. Sau 2 tháng vay tiền qua app trên mạng để buôn bán online nhưng vẫn chưa trả được nợ và lãi vay, chị NTNH,
Giáo viên ở Lạng Sơn đã liên tục bị các đối tượng gọi điện thoại thúc giục trả nợ. Để có tiền trả nợ, chị H đã phải tiếp tục tìm vay tiền từ các app khác, để rồi sau đó rơi vào vòng xoáy của tín dụng đen. Không vay tiền và đã chuyển công tác sang một trường học khác hơn một năm nay, nhưng chị LMA, lãnh đạo một trường trung học cơ sở ở Lạng Sơn, vẫn bị nhóm đối tượng cho vay tín dụng đen liên tục quấy rối. Thậm chí, các đối tượng còn tung hình ảnh của chị chụp cùng một số đồng nghiệp cũ lên mạng xã hội Facebook, kèm theo những lời nhục mạ, ảnh hưởng tới danh dự, uy tín bản thân. Vay tiền qua các app quá dễ dàng nên nữ giáo viên đã sập bẫy tín dụng đen. Chị A, vô cùng bức xúc, cho biết bản thân không hề vay tiền của bất cứ ai hay tổ chức cá nhân nào. Tuy nhiên không hiểu sao hình ảnh của chị lại bị các đối tượng lập Facebook ảo tung lên mạng xã hội đòi nợ. Chị A, chị biết việc này khi được bạn bè, người thân phát hiện và thông báo. Chị A đã phải nhờ cơ quan công an vào cuộc. Qua tìm hiểu được biết, nguyên nhân chị A bị nhóm hoạt động tín dụng đen quấy rối xuất phát từ việc chị NTLH, đồng nghiệp ở trường cũ của chị A, đã vay tiền thông qua các trang app đen trực tuyến. Lãnh đạo nhà trường, nơi nữ giáo viên nói trên công tác, cũng vô cùng bức xúc bởi thời gian gần đây, có một nhóm đối tượng ngổ ngáo thường xuyên tụ tập trước cổng trường chửi bới, gây rối. Việc này đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến công tác giảng dạy của các giáo viên cũng như học sinh nhà trường. Ban lãnh đạo nhà trường cũng đã trình báo sự việc tới cơ quan công an. Theo lời chị H, cách đây khoảng gần một năm, chị bắt đầu kinh doanh bán quần áo và mỹ phẩm online để kiếm thêm thu nhập. Để có vốn làm ăn, chị H đã vay của bố mẹ hơn 60 triệu đồng để nhập hàng. Thời gian đầu, công việc tương đối thuận lợi. Tuy nhiên, sau một thời gian, việc buôn bán bắt đầu chững lại, số hàng tồn nhiều, không bán được. Đang lúc cần vốn nhập hàng mới mà không còn tiền, thấy có tin nhắn quảng cáo của một app cho vay tiền trên mạng với thủ tục dễ dàng, không cần thế chấp tài sản. Chị cung cấp các thông tin cá nhân, chị H đã nhấn vào app đó để làm thủ tục vay tiền. Lần đầu, chị H vay 5 triệu đồng với thời hạn 2 tháng. Chỉ mấy phút ngay sau khi điền các thông tin cá nhân theo hướng dẫn của app nói trên, chị H đã nhanh chóng được giải ngân ngay. Tuy nhiên, dù đăng ký vay 5 triệu đồng nhưng thực tế chị H chỉ nhận được 3,5 triệu đồng. Số tiền 1,5 triệu đồng còn lại được người của trang app trên giải thích là phí vay và tiền lãi tháng đầu, được chiết khấu thẳng vào số tiền vay khi giải ngân. Tuy nhiên, sau 2 tháng, việc buôn bán vẫn ế ẩm, chưa trả được nợ và lãi vay. Chị H đã liên tục bị các đối tượng của trang app nói trên gọi điện thoại thúc trả nợ. Bọn chúng chửi bới, đe dọa tung thông tin cá nhân lên mạng và tung tin tới tận trường nơi chị công tác. Từ số tiền vay 5 triệu đồng ban đầu, chỉ trong hơn 4 tháng, số nợ và lãi của chị H đã bị đẩy lên thành gần 40 triệu đồng bởi trang app đã tính mức lãi suất quá hạn theo ngày cao ở mức cắt cổ. Để có tiền trả nợ cho trang app này, chị H đã phải tiếp tục tìm vay tiền của các app khác. Đến nay, do vay tiền của quá nhiều trang app đen nên chị H không nhớ hết được tên của các trang app đó. Vậy là, chỉ từ việc vay khoản tiền nhỏ từ 3 đến 5 triệu đồng của một app, đến nay tổng số tiền nợ và lãi vay chị H phải trả đã lên tới hàng trăm triệu đồng. Do liên tục bị các đối tượng gọi điện đòi nợ, bị đe dọa, khủng bố tinh thần, có một thời gian dài khoảng gần 2 tháng liền, chị H đã phải nhập viện điều trị vì suy nhược, trầm cảm và có ý định bỏ việc. Còn việc chị MA, đồng nghiệp cũ với chị H, bị nhóm hoạt động tín dụng đen khủng bố tinh thần và tung hình ảnh lên mạng để bôi xấu. Có lẽ là do bọn chúng nắm được thông tin chị A là lãnh đạo nhà trường nơi chị H từng công tác, nhằm mục đích gây sức ép, bắt chị H phải nhanh chóng trả nợ. Sau khi nắm được sự việc, ban giám hiệu nhà trường đã động viên chị H cố gắng tiếp tục công tác đảm bảo có thu nhập thường xuyên để ổn định cuộc sống, thu xếp trả nợ dần. Bàn bạc với gia đình để giúp chị H tìm hướng giải quyết nợ nần, đồng thời trình báo vụ việc đến cơ quan công an, đề nghị tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các đối tượng nếu có hành vi gây mất an ninh trật tự tại trường học.